Hôm nay mình sẽ thu hoạch đậu bắp. Giờ mình xem qua khu vườn trước khi thu hoạch. Đứng ở đây mà nhìn thấy mấy trái đậu bắp ở chỗ cây đầu bà đằng cửa luôn nè. Có hai trái bí đỏ lớn với một trái bí đỏ ở trên ngọn. Hôm qua nó nở đẹp lắm luôn. Xong mưa tầm tã. Bồ ngót Nhật, xà lách Nhật. Cây đậu bắp này có trái to ở trên để giống. Đây đậu bắp, cây bắp thôi mà có trái hết rồi. Đây hai trái, một lúc hai trái với lại bông nữa. Cây bên này cũng vậy, cũng một lúc hai trái với lại bông trên ngọn. Cái hoa đậu bắp đẹp quá nè, quá trời đẹp luôn. Cái hoa đậu bắp nè rất là đẹp. Rồi đây, đây là một cây bên cạnh cũng có trái to rồi, thu hoạch được rồi. Cây này là lùn tủng luôn mà cũng có trái to luôn rồi. Lùn ơi là lùn luôn mà trái cũng bự rồi. Khoảng mười mấy sen chứ chưa được 20 sen. Đây. Đây cũng có hoa đậu bắp đẹp quá nè. Quá trời bông luôn. Cây lùn tủng à.
này cũng trái nè, một cái đậu bắp lùng củng thôi mà có hai trái, trái bự luôn chứ không phải trái đều đâu, tao nhỏ xíu à. Đây cái này cũng trái, hai trái, hai trái, một trái lớn một trái nhỏ. Hôm qua trời mưa tầm tã luôn. Bây giờ mình sẽ xem cây đậu bắp có 7 trái cùng một lúc nè. Một lúc đậu 7 trái. Từ khi ngắt ngọn là nó ra rất là nhiều nhánh. Và sau đó bắt đầu lên trái. Trái rất nhiều luôn. Trái cùng một lúc. Tầng này rất là hay, gừng nghệ lên quá chừng luôn. Bên này là nguyên một dãy gừng. Còn bên này là nguyên một dãy nghệ. Nghệ cũng lên quá chừng luôn. Lá lốt. Lá lốt lên cũng đẹp ghê rồi. Ở đây cũng có trái nè, đậu bắp lùng lùng là có trái hết rồi, nhiều lắm. Thùng dưới, thùng giữa gì cũng có trái trơn. Như cây này là thùng giữa nè. Cái thùng ở giữa. Hai trái cùng một lúc. Đậu bắp xanh mướt nhìn đẹp ghê luôn. Trái đậu bắp lúc nãy ở đây nè, cây này cũng thấp thôi, cái trái đậu bắp cũng tươi ngon lắm. Cây bên cạnh nè cũng trái đậu bắp đẹp lắm, hai trái luôn nè, hai trái cùng một lúc, ở trên ngọn thì có bông,
thu hoạch được rồi đó, cỏ này là ăn là ngon, non bèo luôn á. Cái ngoài kia có trái bự rồi, thu hoạch rồi. Cái rau đay bữa nay nó cao quá rồi. Nó cao mà dở cái điện thoại là không biết qua được chưa. Cây xanh mơn mởn. Rau đay nó rất là thích nước mưa. Cây rau đay cao quá chừng rồi nè. Rau đay bên này còn cao hơn. Nó cao lên tới vàng hết rồi.